Cuối cùng là bệnh trùng mỏ neo. Chúng ký sinh trên da, vảy, mang, hốc mũi, hốc mắt và miệng. Bệnh phát triển mạnh ở thời điểm cuối mùa xuân khi nhiệt độ từ 20 cho đến 25 độ C. Khi có dấu hiệu bệnh, cá bệnh sẽ bơi chậm chạp, kém ăn và bị dị hình. Trên thân cá sẽ xuất hiện các vết nhỏ màu đỏ, miệng cá sưng lên không đóng kín được khiến cho cá không ăn được. Trong khi nuôi, bà con hãy nhớ trộn đều thức ăn của mình chung với lại khoáng chất cũng như là vitamin nhé, để có thể giúp cho cá phát triển đồng đều và khỏe mạnh hơn. Quan trọng hơn hết, bà con hãy follow thêm kênh TechWebSet để có thể biết được những thông tin từ A đến Z trong ngành thủy sản nhé. Bye bye!